Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Hà Nội là thủ đô 1000 năm tuổi có lịch sử lâu đời, truyền thống văn hóa đa dạng và giàu bản sắc, là một trung tâm du lịch lớn của Việt Nam. Thế nhưng bạn đã bao giờ tự hỏi, còn điều gì mình chưa biết về mảnh đất đầy hào khí này? Với những người con lâu năm của đất Hà Thành, có lẽ nhiều người sẽ không tin được, tại đây khi hỏi đường, bạn sẽ buộc phải trả tiền cho người được hỏi. Hay mặc quần dài bị thu tiền, còn mặc quần ngắn thì không. Thậm chí là nhiều người dân còn buôn bán, chạy nhảy kế bên mấy ngôi mộ cổ mà không hề sợ sệt gì. Bạn có đang tò mò về Hà Nội? Hãy cùng Thế giới hôm nay tìm hiểu về 15 điều độc lạ tại Hà Nội nhé! What? 15. Hỏi đường trả tiền. Mỗi khi tới Hà Nội, bạn hãy hy vọng chị Google sẽ giúp bạn đi đúng đường, tìm đúng chỗ. Nếu không thì có khi bạn sẽ phải tốn phí để hỏi đường đấy. Việc đi đến những khu vực lạ không thạo đường, ta thường có xu hướng hỏi những người xung quanh. Ai biết sẽ chỉ, không thì thôi. Thế nhưng khi dạo phố phường Hà Nội, du khách có thể bắt gặp những biển thu phí hỏi đường độc lạ như thế này. Cứ một lần hỏi là 10.000 đồng. Được biết, những người dựng nên tấm biển này là những người rất có duyên. Thường xuyên có người ghé đến hỏi đường. Thậm chí người này chưa hỏi xong, đã có người khác xếp hàng chờ sẵn. Việc này khiến nhiều người cảm thấy phiền toái, bởi bị hỏi liên tục từ sáng đến chiều. Bên cạnh đó, một số người còn chẳng buồn cảm ơn một câu và rít ga bỏ đi, khiến những người được hỏi phải ra giá cho việc chỉ đường của mình, nhằm hạn chế người ghé đến hỏi tiếp. 14. Vùng đất có nhiều họ lạ. Tại Sơn Đông, Hà Nội, người dân có một tục lệ đặt tên cho con vô cùng kỳ lạ. Theo đó, những đứa trẻ, đặc biệt là bé gái tại đây, được sinh ra sẽ không mang theo họ bố, mà thay vào đó là tên lót của bố, sẽ là họ của con. Do đó mà nhiều cái họ lạ hoát được ra đời, cộng thêm tính sáng tạo của các bậc cha mẹ, khiến nhiều đứa trẻ có những cái tên cực kỳ độc lạ. Ví dụ người bố có tên là Nguyễn Văn A, khi sinh ra người con gái sẽ lấy tên lót là Văn để làm họ của mình, như Văn Thị Nguyệt hay Văn Trương Lai Láng chẳng hạn. 13. Nghề vô gia cư. Tại Hà Nội, có rất nhiều hội nhóm từ thiện, mạnh thường quân thường xuyên chi tiền để phát quà, hỗ trợ những người khó khăn, vô gia cư mỗi đêm. Thế nhưng điều tốt đẹp ấy đang dần có những vết đen khiến nhiều người sợ hãi. Và mỗi buổi tối, dọc các tuyến đường lớn, có rất nhiều người vô gia cư nằm ngồi la liệt bên các mái hiên, nhưng số ít là người thật sự khó khăn, còn lại là những người đang hành nghề. Họ ngồi chờ vào mỗi tối, cứ thấy nhóm từ thiện nào đến là đến xin và mang quà về. Thậm chí nhiều người còn chủ động đến xe của người cho, giành giật, cấu xé nhau để tranh quà, bất chấp tiếng can ngăn của mạnh thường quân. Mỗi đêm như thế, có người nhận quà nhiều đến mức họ không thể ngồi đàng hoàng, mà thay vào đó là nằm dài trên xe. Ngay cả khi được hỏi đến sẽ làm gì với số quà này, họ thẳng thắn trả lời rằng sẽ đem bán lại cho những người cần dùng, và số tiền một đêm như vậy có thể kiếm được lên đến tiền triệu. Chờ quà nặng cái này có đi được không cô? Ta cho để toàn quần áo, không sờn. Thế thì ra bán cô trả nói dối còn. Nhưng mà tức là cái này về sẽ đi bán lại. Cô đi bán. Mấy túi rồi cô trở về. 12. Quán cà phê kỳ lạ nhất thế giới. Nằm ở vị trí đắc địa, cách Hồ Gươm chỉ mấy bước chân, là quán cà phê có tên The North Coffee, một trong những quán cà phê lọt top quán cà phê kỳ lạ nhất thế giới, và được trang Big Seven Travel của Mỹ xếp vào top 50 quán cà phê đẹp nhất thế giới. Tại đây, họ không chỉ bán cà phê mà còn là nơi ký gửi hàng trăm tờ giấy viết tay, tô điểm mọi bề mặt của quán. Từ mặt bàn, chân ghế đến những bức tường đều kín mít ghi chú. Có người gửi những lời chúc tốt lành, có người ghi lại mong ước của bản thân. Cũng có những cặp đôi chọn đây là nơi lưu giữ những kỷ niệm của họ. Và không chỉ tiếng Việt mà còn rất nhiều giấy note từ bạn bè quốc tế. Bởi lẽ đây là một trong những điểm đến cực kỳ thu hút người nước ngoài. Vừa nhâm nhi tách cà phê thơm ngon, vừa ghi lại những chia sẻ, vừa ngắm nhìn ra thành phố. Đây có lẽ là một trải nghiệm mà chính bạn cũng nên thử khi đến với thủ đô. (11) Mặc quần dài bị thu phí vào công viên. Công viên là một không gian cộng đồng dành chung cho tất cả mọi người. Nếu ở Sài Gòn hay nhiều nơi khác, người dân có thể ra vào công viên thoải mái, tự do tập thể dục, ăn uống, vui chơi, thì tại công viên Thống Nhất,
một trong những công viên lớn tại Hà Nội, họ lại thu tiền vé vào cổng. Đặc biệt là họ chỉ thu vé với những người ăn mặc chỉnh tề, nhưng với những người mặc quần ngắn, đồ tập thể thao thì lại được miễn phí. Cho cháu đi chơi mà mặc quần áo dài ấy, thì là người ta cũng thu tiền vé. Đấy, còn ví dụ hôm nào mà cho cháu đi chơi mà mặc quần áo ngắn như này thì họ không thu. Dù giá vé chưa tới 5.000 đồng cho một người lớn, nhưng chính sự phân biệt trong việc bán vé đã làm người dân bức xúc. Sau nhiều kiến nghị của người dân lên chính quyền, công viên đã phá bỏ hàng rào chắn, mở cửa tự do cho người dân ra vào, khiến mọi người cảm thấy rất vui mừng. 10. Xếp hàng kiểu Hà Nội. Nếu đến một nơi đông đúc như bệnh viện, quán xá và thấy những hàng giày dép xếp ngay ngắn, bạn đừng vô ý đi đến mà ôm về nhà, không lại bị tác động vật lý đấy. Bởi lẽ những người chủ của chúng chỉ đang dùng chúng để xếp hàng thay mình. Đây là một cách xếp hàng vô cùng độc lạ của người dân thủ đô. Thay vì chen chúc, họ gửi tạm lại đôi dép để giữ chỗ. Còn mình thì ra góc khác ngồi thảnh thơi. Tới lượt thì đến mang dép vào. Không chỉ dép, mà nón, ghế, gạch, bất cứ thứ gì sử dụng được, người dân đều tận dụng để đứng thay cho mình. Cũng nhờ ý thức xếp hàng tốt, cùng những phương pháp dụng cụ hỗ trợ độc lạ, mà việc xếp hàng ở nhiều nơi đông đúc tại Hà Nội không mang lại cảm giác chen chúc, thúc đẩy nhau để giành chỗ cho mình. Chiến, ô tô vứt bỏ trên vỉa hè. Ước mơ có một chiếc ô tô để đi là ước mơ của rất nhiều người, nhưng không phải ai cũng có thể sở hữu nó. Ấy vậy mà tại Hà Nội, đôi khi bạn sẽ bắt gặp những chiếc xe hơi không biển nằm trơ trọi ngoài đường mà không ai đoái hoài đến. Ngạc nhiên hơn, không chỉ ô tô loại thường mà những chiếc siêu xe trị giá hàng chục tỷ đồng cũng bị bỏ hoang. Nhiều chiếc xe vì phơi sương, phơi gió mà trở nên tồi tàn, sập xệ, bám đầy bụi đường. Nhưng những chiếc xe ấy đến nay vẫn chưa có ai đến nhận, và cũng không ai biết về chủ nhân của những chiếc xe này. Họ đã đi đâu và tại sao lại bỏ xe tại đây? 8. Người đàn ông nhiều vợ nhất Việt Nam. Ở tuổi 70, nhà thơ Nguyễn Đăng Hành đã có đến 16 người vợ và 24 người con. Cả cuộc đời ông được xem như một người đào hoa, đã từng bận nhất đất Hà Thành. Tuy nhiên, cuộc sống hôn nhân của ông là không được suôn sẻ. Mỗi mối tình chỉ kéo dài được vài năm, rồi sau đó vì không hợp nhau mà ai về nhà nấy. Khi có vợ mới, ông Hành lại dẫn họ sang chào hỏi vợ cũ, và các bà vợ và con của ông luôn có mặt để chúc mừng ngày vui của chồng. Ấy vậy mà đến nay, ông Hành chỉ còn sống một thân một mình trong căn nhà ọp ẹp. Ông khẳng định mình thích cô đơn, thi thoảng vợ con về thăm là ông vui rồi. Ở một gia đình khác, người đàn ông này thua ông Hành khi chỉ có 12 bà vợ, nhưng ông lại có đến 36 người con và hơn 200 đứa cháu. Số lượng nhiều đến mức khi ông qua đời, tấm bia mộ dường như không đủ chỗ để khắc ghi tên vợ con của ông. 7. Phố nghĩa địa. Thông thường, những ngôi mộ nếu không được chôn cất trong khu đất nhà thì sẽ được nằm ở những khu nghĩa địa cách biệt với không gian sinh hoạt của mọi người. Thế nhưng tại Hà Nội lại có một nơi được gọi là phố nghĩa địa, bởi đây là nơi những ngôi mộ nằm rải rác, xen kẽ với những ngôi nhà của người dân, thậm chí là nằm ngoài đường. Khoảng cách từ ngôi mộ đến nhà có thể tính bằng những bước chân. Dân cư ở khu phố này có vẻ đã quá quen thuộc, nên việc họ kê bàn ghế, ăn uống, chơi đùa xung quanh mộ không một chút sợ sệt là chuyện thường thấy. Theo chia sẻ, những ngôi mộ cổ này được người dân truyền tai nhau đã có hàng trăm năm, thuộc sở hữu của nhiều dòng họ khác nhau. Chính quyền địa phương đã quy hoạch, tạo đường làng ngõ xóm cho người dân đi lại, nhưng nhiều ngôi mộ không thể di dời vì những lo ngại về tâm linh. Sáu. Chuyện kỳ lạ về bằng cấp. Đưa tin trên báo Tuổi Trẻ, dù tốt nghiệp trường Đại học Luật Hà Nội khóa 1992-1997, thế nhưng người ta phát hiện ông Phạm Văn Toàn, trưởng phòng nội vụ quận Hải An, Hải Phòng, lại chưa hề được công nhận tốt nghiệp trung học trước đó. Do đó mà lãnh đạo cấp trên đã ra chỉ đạo rà soát, xác minh tính pháp lý và bằng cấp của ông Toàn và đưa ra hình phạt thỏa đáng cho những sai phạm trên. Ở một trường hợp khác, theo báo Người đưa tin, một người đàn ông tại Hà Nội dù chưa tốt nghiệp trung học phổ thông, nhưng ông này vẫn cầm trên tay tấm bằng thạc sĩ. Thậm chí, người đàn ông này còn đang là giảng viên tại trường Cao đẳng nghề công nghiệp Hà Nội, nắm giữ các chức vụ quan trọng trong nhiều năm liền tại trường. Điều này đã khiến nhiều người phẫn nộ và Bộ Giáo dục nên kiểm soát về hồ sơ giáo viên, giảng viên một cách chặt chẽ hơn, do còn quá nhiều sơ sót. Thậm chí đã có trường hợp vào năm 2023,
một hiệu trưởng trường mầm non đã bị thu hồi bằng cấp vì có dấu hiệu vi phạm trong thi cử và bằng cấp. 5. Ngôi nhà ma 300 kim mã. Năm 1982, Đại sứ quán Bulgaria đã được chính phủ Việt Nam ký hiệp định xây dựng trụ sở và nhà riêng tại khu đất số 300 kim mã. Tuy nhiên, sau khi hoàn thành, nó lại bị bỏ hoang đến nay. Và có lẽ dù bạn đã sống ở Hà Nội lâu, nhưng chưa chắc bạn đã biết về ngôi nhà này cùng những bí ẩn xung quanh nó. Có người nói rằng nhìn thấy những bóng ma ngồi vách vẻo trên cửa. Người bảo nghe thấy tiếng trẻ con khóc, nói, cười, khiến cho ngôi nhà này thêm phần ma mị, huyền bí. Thậm chí có người còn đánh tấm hình chụp với hàng rào căn nhà. Nhưng phía sau lại xuất hiện một bóng người nữ trắng toát rất đáng sợ. Năm 2009, vụ việc người đàn ông bị sát hại ngay cửa sau của ngôi nhà lại làm những câu chuyện tâm linh tăng thêm. Nhiều nhà khoa học, phong thủy, tâm linh đã lý giải về các vấn đề xoay quanh ngôi nhà này. Nhưng đến nay, những câu chuyện ly kỳ vẫn còn là một điều bí ẩn. Bốn, công nhân vệ sinh. Thay vì quét hay hút bụi giúp đường xá trở nên sạch đẹp hơn, thì trước khu vực của công viên Thống Nhất, người ta lại bắt gặp hình ảnh một người công nhân dùng máy để thổi, khiến bụi cát không những không được dọn mà bay mù khắp trời, khiến những chiếc xe đang đậu xung quanh như thể nằm dưới hầm lâu năm với lớp bụi dày. Bên cạnh đó là tiếng máy thổi quá lớn, cũng khiến những người xung quanh khó chịu bội phần. Được biết, loại máy thổi này thường được sử dụng để thổi gom lá với một chỗ, nhằm dễ dàng quét dọn trong công viên. Nhưng không biết tại sao là được sử dụng để tạo khói mù như này. 3. Bơi qua sông Hồng. Đã hơn mười mấy năm nay, từ khi nghỉ hưu, cụ ông Trần Ngọc Đàm, hơn 80 tuổi, vẫn kiên trì ra sông Hồng tập bơi. Mỗi ngày, ông đạp xe hơn 30 cây số ra bãi tắm, tập thể dục khởi động, nói chuyện với bạn bè và xuống bơi. Ông không mặc áo phao để có thể thoải mái, nhưng để đảm bảo an toàn, ông cùng những người bạn vẫn chế những chiếc phao từ chai nhựa và dây ni lông để buộc vào mình. Nó cũng là điểm bám để ông nghỉ ngơi khi bơi mệt. Ông Đàm cho biết, vào mùa lạnh, ông chỉ có thể bơi độ 500 m, nhưng vào mùa khô, đoạn đường phải gấp đôi. Phải nói, đây là cách tập luyện thể thao rất được các cụ ông ở Hà Nội ưa chuộng. Họ thường rủ nhau ra bãi sông Hồng bơi mỗi ngày. Thậm chí, có cụ Diễm, dù đã hơn 90 tuổi, nhưng ngày nào cụ cũng ra sông, bơi một hơi gần 10 cây số mới chịu về. Có lẽ vì tập luyện mỗi ngày, cùng với lối sống lạc quan, yêu đời, mà dù đã tuổi cao, cụ vẫn khỏe mạnh, không bị bệnh lý xương khớp nào. Thậm chí cụ cũng chưa bao giờ phải nằm viện quá lâu hay ốm nặng. 2. Phố dắt bộ. Phố đi bộ Hà Nội có lẽ đã quá quen thuộc với nhiều bạn, nhưng bạn đã bao giờ nghe phố dắt bộ hay chưa? Nhưng đây không phải là con phố mà mọi người dắt chó, dắt mèo đi bộ đâu nhé, mà thay vào đó là dắt xe đấy. Không một biển cấm xe nào, nhưng những chiếc xe chạy vào khu phố này, dù xe mới, xe cũ, cũng đều tắt máy, không rõ nguyên nhân. Phải dắt ra khỏi khu vực đó mới có thể để máy chạy lại. Thậm chí là những thiết bị khóa thông minh như cửa cuốn, ô tô điều khiển bằng chìa khóa thông minh đều không thể hoạt động. Điều đặc biệt là ngoài những thiết bị sử dụng khóa từ, khóa thông minh, thì những vật dụng khác đều sử dụng bình thường. Đến những cột sóng sim, wifi cũng không có gì khác lạ. Sau khi kiểm tra, nguyên nhân xuất phát từ một thiết bị bật tắt máy bơm tự động của một hộ dân. Sóng từ thiết bị này đã gây nhiễu, khiến nhiều người phải khốn đốn, hì hục đẩy xe mỗi khi qua con phố. Một, khu hầm bí ẩn. Trong khuôn viên của ngôi đền cổ Quán La, tọa lạc tại quận Tây Hồ, là một khu hầm cực kỳ bí ẩn. Xung quanh đường lối xuống hầm, cỏ cây mọc tùm, tạo nên cảm giác như bạn sắp bước vào một cánh cửa bí ẩn. Hầm được đào sâu xuống tầm 3 mét, chia ra các ngách đường riêng biệt nhau, thiết kế kiểu mái vòm, xây dựng bằng gạch cổ in các hoa văn rất lạ. Đã có nhiều đoàn khảo sát muốn khai thông các đường hầm này nhằm tìm ra đích đến cuối cùng, nhưng vì đường hầm nằm ngay dưới đình nên nhiều người đã phản bác, lo ngại nó sẽ ảnh hưởng đến ngôi đình nghìn tuổi này. Bên cạnh đó, do chưa thể xác định chính xác những hầm ngầm trên có từ bao giờ và được xây dựng với mục đích gì, càng khiến công trình này thêm phần huyền ảo. Bạn nghĩ sao về những điều độc lạ mà ít người biết về Hà Nội này? Hãy comment xuống bên dưới cho Thế giới hôm nay biết nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.